Đồi có tên là La Sang, nằm cách không xa Hòn Chồng ở biển Nha Trang. Người đi đường thường không để ý rằng đây là ngọn đồi của hoa tigon. Chỉ khi dạo bước mới nhận ra điều bất ngờ. Hoa tigon phủ cả vạt đồi, ngỡ như đang ở thành phố hoa nào đó. Nhưng không, đây là phố biển Nha Trang. Ở phố biển mà lại có những ngọn đồi, và đồi thì lại phủ hoa tigon mọc hoang dại. Hoa tigon nó nở hoa và nó phủ lên như vậy, nó tạo nên một cái diện mạo rất là đặc biệt cho cái thành phố Nha Trang. Và phải nói rằng nếu mà du khách mà đến thành phố Nha Trang trong mùa này mà được thưởng lãm cái cảnh đó thì tôi nói là đấy là một ấn tượng rất là tuyệt vời. Bước vào mùa mưa, tigon vươn mình leo phủ từ những mảng đất trống trên đồi đến những mảng tường bê tông, góc phố như mềm mại hơn. Có người thích hoa tigon từ câu chuyện tình yêu gắn với loài hoa này. Có người thích hoa tigon từ màu hoa, từ cánh hoa hình dáng tim vỡ. Và có người thích chỉ đơn giản đây là dây leo mềm mại ra hoa xinh xắn. Vừa mềm mại vừa màu hồng dễ thương, em hay tới check-in chỗ đây. Nó giống như một loài hoa dài vậy đó. Hoa tigon nó ồm ỉu như vậy nhưng mà nó rất là mạnh mẽ. Sau những ngày căng mình chống dịch, phố biển Nha Trang quay về nhịp sống hối hả. Cũng là lúc tigon ra hoa đẹp nhất trong năm. Không ai trồng, cũng chẳng ai chăm sóc. Chỉ cần mưa xuống, chỉ cần một không gian để tồn tại, tigon vẫn trở lại bằng những thảm hoa ken dày. Tất cả như một lời nhắn gửi, dẫu có khắc nghiệt mấy, thì sự sống nơi đây vẫn luôn mãnh liệt.